Kính thưa quý vị và các đồng chí, nhân dịp đầu năm mới, lực lượng vũ trang quân khu 7 xin bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc với Đảng, Nhà nước, sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, giúp đỡ tận tình của Đảng ủy Quân sự Trung ương, Bộ Quốc phòng, các đồng chí lão thành cách mạng, các đồng chí thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ và gia đình có công với cách mạng, cùng toàn thể đồng bào đồng chí một năm mới, giành nhiều thắng lợi mới,